muốn sao cho tất cả tăng ni Phật tử chúng ta đều hiểu đạo Phật cho đúng cái tinh thần của đạo Phật, nên chúng tôi tùy duyên mà giảng dạy. Thì hôm nay cái đề tài chúng tôi nói có lẽ là rất bình dị, là lòng tin của người con Phật. Con Phật ở đây là Phật tử mà cũng là người xuất gia con Phật dòng họ Thích. Như vậy cái đề tài này quý vị nghe khéo hiểu, đó là một con đường tu thực tế cho bản thân chúng ta, cũng như là một cái hướng để chỉ dạy lại cho những người sau tu hành. Như vậy thì lòng tin của người Phật tử là thế nào? Trước hết chúng tôi nói lòng tin của người Phật tử là tin vào Tam Bảo, Phật, Pháp và chúng tăng. Như vậy thì cái lòng tin đó Phật tử chúng ta thấy có dễ tin hay khó tin? Trước hết là chúng ta tin vào Đức Phật. Tin vào Đức Phật là tin như thế nào? Bởi vì lâu nay chúng ta cứ ngỡ tin Đức Phật là tin Ngài có đủ tất cả những cái pháp nhiệm màu, đủ những công đức vô lượng vô biên. Chúng ta tin tưởng ở Ngài thì sẽ được Ngài ban bố phước lành cho mình, sẽ được Ngài gia hộ cho được bình an, cho được hạnh phúc. Đó là tưởng tin Phật như vậy. Nhưng sự thật không phải. Chúng ta tin Phật, Phật là bậc giác ngộ. Bởi vì chữ Phật đó là chúng ta nói gọn của cái từ đa, mà Trung Hoa dịch là Bụt Đà hay là Phật Đà đó. Thì vậy chữ Buddha có nghĩa là một bậc giác ngộ viên mãn. Bởi Ngài giác ngộ viên mãn cho nên những điều Ngài chỉ dạy cho chúng ta đều là chân lý, không có xê dịch, không có đổi khác được. Như vậy thì chúng ta tin Phật là tin bậc giác ngộ, một bậc sẽ đưa chúng ta đến cái chỗ sáng suốt, chứ không phải chúng ta chỉ tin Phật bằng ân huệ Ngài ban cho. Bởi vì trong kinh Phật, Phật từng dạy ta không có quyền ban phước xuống quả cho ai. Mà đã không có quyền ban phước xuống quả thì chúng ta xin được phước, xin khỏi quả, thì cái đó có thể được không? Như vậy là trái với cái chủ trương, trái với cái lẽ thực mà Đức Phật đã thấy, đã biết. Do đó mà tôi nói rằng tin Phật ở đây là tin Ngài là một vị thái tử bỏ cung vua để rồi đi tu, cầu được giác ngộ, cầu được giải thoát. Đó là cái quan trọng. Như vậy thì chúng ta tin Phật tức là tin sự giác ngộ của Ngài. Mà ai đọc sử Phật cũng đều nhớ đêm thứ 49 ngồi dưới cội Bồ Đề, Đức Phật thiền định từ kinh canh 1 đến canh 2
chứng được túc mạng minh. Từ canh 2 đến canh 3 Ngài chứng được thiên nhãn minh. Từ canh 3 tới canh 5 Ngài chứng được lậu tận minh. Đó thì những cái chỗ tu chứng của Ngài mà Ngài kể lại cho chúng ta nghe, chúng ta thấy đó là chân lý, đó là sự thấu triệt được cái nguồn gốc của con người. Tất cả chúng ta ai cũng ôm ấp hoang mang, tự hỏi rằng chúng ta từ đâu đến đây, và sau khi chết chúng ta sẽ đi về đâu. Đó là một nghi vấn là con người ai cũng thắc mắc. Như vậy thì Đức Phật Ngài tu từ canh 1 tới canh 2, đêm thứ 49 ở dưới cội Bồ Đề, Ngài liền chứng được cái túc mạng minh. Nói theo chữ Hán, túc là đời trước, mạng là sinh mạng, minh là sáng suốt, tức là thấu suốt được cái sinh mạng của con người, của bản thân Ngài từ vô số kiếp trở về trước, chứ không phải 5 đời 10 đời mà là vô số kiếp. Bởi vậy sau khi chứng được cái túc mạng minh rồi, Ngài nói trong các kinh A Hàm rằng ta nhớ vô số kiếp về trước như là người mới nhớ cái việc xảy ra hôm qua vậy. Sự việc xảy ra hôm qua, hôm nay chúng ta nhớ lại không có gì sai sót. Phật cũng vậy, vô số kiếp đời về trước Ngài nhớ lại rõ ràng, không sai sót một nét. Đó là cái đặc biệt do Ngài chứng được túc mạng minh. Rồi từ canh 2 đến canh 3 Ngài chứng được thiên nhãn minh. Thiên nhãn minh là con mắt sáng thấy thấu suốt tất cả. Khi đó Ngài thấy thấu suốt được tất cả những cái rất nhỏ nhiệm mà con mắt phàm không thể thấy được. Vì vậy mà Ngài thấy rõ con người chúng ta chết rồi, mỗi người theo nghiệp dẫn kẻ đi luân hồi trong đường nhân đạo, hoặc đi trong thiên đạo, hoặc đi trong các cái loài địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh. Như vậy thì Đức Phật thấy rõ cái dòng luân hồi mà con người phải bị lôi kéo, bị dẫn đi theo cái nghiệp vào trong lục đạo luân hồi. Mà trong lục đạo luân hồi nó chia ra 3 đường lành và 3 đường dữ. 3 đường lành là được làm người, được làm Atula là thành Atula, và được sanh cõi trời. Đó là 3 đường lành. 3 đường dữ là địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh. Đó là 3 đường dữ. Tất cả chúng ta sau khi nhắm mắt đều theo nghiệp dẫn đi. Nếu người thiện, người tốt thì đi 3 đường lành, người xấu, người ác thì đi 3 đường dữ, chứ không phải chết là hết, không phải ngang đó là chấm dứt. Bởi thấy như vậy rồi thì Đức Phật Ngài mới kể lại cũng trong kinh A Hàm. Ngài nói rằng ta thấy chúng sanh đi luân hồi trong lục đạo như người đứng trên lầu cao nhìn xuống ngã tư đường, thấy kẻ đi hướng này, người đi hướng nọ, rõ ràng không sai sót. Thì như vậy đối với Đức Phật, Ngài thấy rõ được cái dòng luân hồi của chúng ta, đời này đến đời kia không có dừng, không có hết,
Cho nên Ngài mới dạy chúng ta tu. Đó là cái phần thứ hai. Đến phần thứ ba, khi Ngài đến canh năm sao mai vừa mọc thì Ngài chứng được cái lậu tận minh, tức là cái sáng biết rằng con người nếu khéo tu dứt hết nghiệp thì người đó sẽ thoát ly sinh tử, không còn buộc ràng trong lục đạo luân hồi nữa. Biết rõ như vậy, biết nhân biết quả, cho nên Ngài mới dạy tu hành để thoát ly sinh tử. Đó là những cái điều mà tôi kể đơn giản về Đức Phật khi Ngài ngộ đạo. Như vậy thì những điều tôi kể đó quý vị nghe không phải chúng ta nhất quyết tin hết, mà chúng ta kiểm nghiệm lại thử coi đáng tin không. Thứ nhất là thấy được con người vô số kiếp trở về trước đã từng sanh nơi này nơi khác rồi mới đến cái kiếp này. Như vậy thì chúng ta tự kiểm mình có mang cái tính cách gì của quá khứ đến hiện tại hay không. Như trong một gia đình cùng cha cùng mẹ sinh ra, nhưng mà những đứa con, có đứa thì sáng suốt thông minh, có đứa lại khù khờ dốt nát, hoặc có đứa thì đẹp, đứa thì xấu, đứa thì khôn, đứa thì dại, không giống nhau. Thì như vậy tự hỏi cái gì mà làm cho nó sai biệt như vậy? Nếu nói theo khoa học hiện nay thì tất cả những cái mầm sinh ra con người đều từ gen của cha mẹ. Cái gen cha mẹ thế nào thì cái thân và cái con người nó cũng giống như thế ấy. Như vậy thì cái gen của cha mẹ tại sao lại mỗi người lại có mang những tâm tư khác nhau, trí tuệ khác nhau? Đó là từ đâu? Cho nên trong nhà Phật dạy rằng chúng ta có mặt ở đây là do tích lũy những cái nghiệp của đời trước. Đời trước đã từng làm cái gì thì đời này chúng ta sanh ra những cái đó nó còn mạnh để mà nó ảnh hưởng tới đời này. Như hiện giờ chúng ta nghe những vị thành đồng trên thế giới, có vị thì giỏi về âm nhạc từ lúc 5-7 tuổi, có vị thì giỏi về toán từ lúc 9-10 tuổi, có vị thì giỏi văn chương, vân vân. Những cái đó ai dạy? Ở trường chưa dạy những cái phần đó, hoặc là chỉ dạy sơ sài. Mà tại sao có người dở, có người giỏi, mà có người giỏi tuyệt, học ít, học 1 viết tới 10, thì hỏi tại sao? Thì đó, để thấy rằng trong nhà Phật nói đời trước chúng ta đã từng làm cái gì, lành, dữ, tốt, xấu, thì khi sanh ra đời này cái chủng tử, cái nghiệp của quá khứ đó nó còn, cho nên nó ảnh hưởng cho đời này. Vì vậy mà chúng ta ra đời mang những tâm tư, những cái ý niệm hay là những cái thói quen nó sai biệt, nó khác với nhau. Mà bởi có cái trước cho nên hiện giờ không thể cùng một cha một mẹ mà giống hệt nhau được. Đó là một cái lẽ thực, không nghi ngờ gì nữa. Vì Đức Phật thấy, Đức Phật biết rõ, nhưng mà nói ra nó quá với cái tầm hiểu biết của chúng ta. Có khi chúng ta chưa có dám tin, nhưng kiểm nghiệm lại cho thật kỹ thì chúng ta thấy đó là lẽ thực hết sức rõ ràng, chứ không nghi ngờ gì nữa. Tôi nói ví dụ
Nhưng mà có những người lớn lên cái đời đi tu, thì như vậy cái tu đó ai dạy? Cha mẹ có dạy không? Thầy giáo có dạy không? Mà sao lại bỏ đời đi tu? Thì đó là để thấy là cái chủng tử tu đời trước nó đã có. Cho nên khi ra đời, tuy cha mẹ không có xúi giục, không ai bắt buộc, mà tự phát nguyện đi tu, thì đó là cái việc mà chúng ta phải hiểu kỹ. Không phải là mới có, mà nó đã có từ thuở nào. Đó là tôi nói riêng về cái Túc Mạng Minh mà Ngài thấy, Ngài biết, Ngài kể lại. Bởi vậy cho nên sau khi thấy cái lý đó rồi, Ngài mới dạy chúng ta tu làm sao trong đời này tạo những nghiệp lành, nghiệp tốt, để khi nhắm mắt thì sanh quả lành, chứ không phải chết rồi là hết. Đừng nghĩ lòng như vậy. Đó là những cái điều rất là lạ mà người thế gian không hiểu. Nhiều người cứ ngỡ rằng chết là hết, cho nên những người trẻ tuổi có những khi có cái điều gì bức bách quá chịu không nổi, cái rồi tự tử. Ngỡ rằng tự tử là giải quyết xong cái việc của đời này, nhưng mà đâu ngờ tự tử rồi phải khổ sở dai dẳng hơn đời này nữa. Đó là cái lẽ thực như vậy. Cho nên chúng ta hiểu được cái chỗ Phật thấy, Phật dạy, tin chắc, không nghi ngờ. Đó là chúng ta biết tu để chuyển từ một con người xấu, một con người dở, thành một người hay tốt, để mai kia chúng ta mất được sanh lên quả lành, quả tốt, chứ không phải chỉ có một đời này. Đó là cái phần thứ nhất nói về Túc Mạng Minh. Qua cái phần thứ hai, Ngài chứng được Thiên Nhãn Minh. Thiên Nhãn Minh là Ngài nhìn thấy chúng sanh theo nghiệp đi trong luân hồi sanh tử rõ ràng, không có nghi ngờ. Nhưng mà nói như vậy thì chắc nhiều người nói sao mà Phật thấy mà mình không thấy. Điều đó thực ra nếu chúng ta tu được như Ngài thì chúng ta cũng sẽ thấy như vậy thôi. Nhưng mà tại chúng ta chưa tu cho nên chưa thấy. Ngày xưa lúc còn nhỏ tôi thích đọc truyện Tào. Khi đọc truyện Tào tôi thấy có mấy ông tiên hoặc là mấy cái người có tài, có đức, thì mấy ông tiên thấy những người đó, người thì có những cái phần hắc ám ở trên đầu, nói đó là cái người sắp có những cái tai họa. Rồi người có những cái phần sáng ở trên đầu thì nói rằng đó là những cái người sẽ gặp những điều lành, vân vân. Hồi xưa chúng ta nghe như vậy thì hay vậy thôi, tưởng tiên thấy đó là thấy duyên của mấy ổng. Nhưng mà bây giờ quý vị vô chùa thấy tượng Phật, tượng Tổ có cái gì ở xung quanh? Có cái hào quang, phải không? Hào quang đó là ánh sáng, đó là cái nghiệp lành đó, nó tỏa ra. Còn những người hung ác thì nó có những cái nghiệp dữ xấu, nó cũng tỏa ra. Nhưng với con mắt của chúng ta, cái khả năng giới hạn quá, không thể thấy được. Vì vậy mà có khi chúng tôi nghĩ cái nhìn của chúng ta còn kém quả hơn cái nhìn của con chó, con mèo nữa. Quý vị thấy như mấy người làm hàng thịt, rồi khi đi vào trong xóm, giả sử không có đen dòm đen những cái dụng cụ bắt những con heo, con chó, mà thấy những người đó, mấy con heo chó có la, có sủa không? Sủa thùm hết, thì nó thấy được cái nghiệp của họ rồi, nghiệp dữ của họ, mà mắt mình không thấy. Như vậy thì nó biết rằng cái đó là một lẽ thực, nhưng mà nó quá tầm mắt của mình không thấy. Bởi Phật thấy được nghiệp của chúng
chúng sinh, cho nên Ngài thấy được những cái gì thực là nhỏ, nhỏ tí ti Ngài cũng thấy. Như Ngài nhìn trong nước, Ngài thấy vô số vi trùng. Mà Ngài nói vô số vi trùng không ai biết hết á, mà mắt Ngài thấy. Quý vị nghĩ trước đây hơn 2.000 năm mà nói vi trùng trong nước có ai biết đâu, mà Phật đã thấy. Bởi vậy Phật dạy khi tỳ kheo hồi xưa đi khất thực rồi phải uống nước hồ, nước giếng. Vì vậy mà Phật bảo trước khi uống nước không có lọc thì phải đọc cái bài kệ Phật quán nhất bát thủy, bát vạn tứ duyên trùng, vân vân. Phật nhìn trong bát nước thấy có 84.000 vi trùng, phải đọc cái đó để mà ngừa nhớ, đừng có uống vô thôi. Rồi Ngài nhìn xa ở trong bầu hư không, Phật thấy có vô số thế giới không kể hết. Vì vậy mà trong từ chuyên môn của nhà Phật thường dùng từ là hằng hà sa số thế giới. Thế giới nhiều như các sông Găng ở Ấn Độ. Bây giờ quý vị nghĩ, đừng nói xa, chỉ nói gần ở trong Việt Nam mình, như là sông Cửu Long hay là sông Đồng Nai, số cát mấy sông đó quý vị có thể đếm hết không? Vậy mà Phật nói thế giới trong hư không này nhiều như số cát sông Găng. Mà sông Găng tức là sông Hằng Hà đó, nó dài tới mấy ngàn cây số. Thì như vậy mới biết rằng trong hư không với cái nhìn của Đức Phật, Ngài thấy nó vô số là thế giới. Nhưng bây giờ khoa học nhờ viễn động kính, người ta thấy từ từ, nghĩa là ngoài thế giới mình còn thấy thêm những cái hành tinh khác, vân vân. Nhưng mà chỉ là một phần nhỏ, nhỏ tí ti thôi, chứ chưa có thấy được một phần lớn như Đức Phật. Như vậy thì cái thấy của Đức Phật xa thật xa, nhỏ thật nhỏ, mà Ngài cũng thấy là do Ngài tu chứng được cái duyên nhãn minh. Như vậy từ chứng được duyên nhãn minh, Ngài mới thấy có 6 đường luân hồi mà chúng sanh khéo tu hay là bổn tu phải rơi vào đó, tức là địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh là dành cho những người không khéo tu. Còn cõi người, cõi trời, cõi Atula là dùng cho người khéo tu. Như vậy thì cái thấy của Đức Phật, Ngài nói nhưng Ngài không có bắt buộc chúng ta tin hay không tin. Ngài thấy sao thì Ngài nói vậy thôi. Thì Ngài nói chúng ta thấy rõ ràng trong cái bầu hư không này không phải chỉ có một thế giới của mình, mà là vô số thế giới. Mà đã là vô số thế giới thì có thế giới nhỏ, có thế giới lớn, có thế giới tốt, có thế giới xấu. Thì con người sanh trong những nơi đó thì nhất định phải có sai biệt, có tốt, có xấu, có đẹp, có đủ thứ. Như vậy thì cái chuyện đó là chúng ta suy gẫm, không còn gì phải ngờ vực nữa. Như vậy thì cái lời Phật dạy do Ngài tu, Ngài thấy cái đó là một lẽ thực, chứ không phải là cái lời quyển hoặc. Nhưng mà ngày xưa vì trình độ chúng ta còn thấp kém quá nên không hiểu nổi. Ngày nay từ từ khoa học phát minh, tìm lần lần thì chúng ta mới tin lời Phật nói là có thực. Đó là những cái điều mà Phật nói ra để cho chúng ta biết, để chúng ta tu, chứ không phải nói ra để mà khoe cái thấy biết rộng của Ngài. Như vậy thì Ngài đã thấy rõ được những cái điều đó. Cho nên trong kinh Phật dạy chúng ta tu thì phải làm sao biết rõ, không phải chúng ta chỉ có mặt mới một đời này, mà có vô số kiếp về trước.
điều mà Phật thấy chúng ta theo nghiệp luân hồi, chịu quả báo khổ vui. Đó là các cái bài kinh Đức Phật dạy về nhân quả, nghiệp báo, luân hồi sinh tử, dạy đầy đủ cho chúng ta hết. Rồi cuối cùng là Ngài thấy rõ người tu nếu giết sạch những cái nghiệp duyên thì sau này sẽ thoát khỏi sanh tử. Đó là những cái bộ kinh mà Phật dạy ngay cái lúc đầu, là những kinh nói rõ về cái tất cả cái pháp thế gian không ngoài cái tứ diệu đế. Người tu phải biết cái nhân rồi phải tránh cái quả, không cái gì mà có xảy ra ngoài nhân quả hết. Cho nên biết được cái quả khổ thì mình truy nguyên cái nhân để mà phá dẹp nó. Nhân phá dẹp được rồi thì cái quả khổ theo đó mà hết. Như vậy thì những điều Đức Phật dạy là điều Ngài đã chứng biết, Ngài thấy rõ, chứ không phải là suy lý, không phải là nghiên cứu mà biết. Như vậy thì chúng ta tin được Phật là tin qua những lẽ thực mà Ngài đã trình bày ở đó. Như vậy thì đối với Đức Phật, chúng ta tin Ngài từ cái sự tu hành đến chỗ giác ngộ viên mãn. Ngài nói không sai, không trật, cho nên chúng ta tin trọn vẹn ở Ngài. Đó là cái thứ nhất là tin Phật. Đến phần thứ hai là tin pháp của Phật. Pháp của Phật dạy, quý vị thấy như Phật dạy chúng ta tu về cái lý nhân quả, tu về cái lý luân hồi, tu về cái lý nhân duyên, thì quý vị xét rất là rõ ràng, rất là khoa học. Như nói nhân quả, chúng ta có gieo nhân thì mới có gặt quả. Như người làm nghề nông, lựa giống tốt, sửa soạn đất cho sạch và có nước, có phong, rồi mình gieo cái giống xuống thì giống tốt nó sẽ lên cái lúa tốt, rồi nó sẽ được cái bông lúa được nặng trĩu, nhiều hạt vân vân. Thì như vậy từ cái hạt giống tốt đó mà đem lại cái kết quả tốt cho mình ở cái phần thu hoạch ở sau này. Như vậy thì không có người nào có thể nói rằng tôi làm ruộng muốn trúng mùa mà không lựa giống, không chịu săn sóc, không chịu nhổ cỏ, bón phân, rồi cứ mỗi ngày ra mà bờ ruộng chắp tay nguyện Phật trời cho con mùa lúa này trúng. Thì quý vị thấy người đã trúng được không? Không chịu gieo giống, không chịu tạo cái nhân mà đòi có quả, không bao giờ có được. Đó là không có lẽ thực. Như vậy thì chúng ta muốn được cái quả tốt thì lúc nào chúng ta phải tạo cái nhân tốt và những điều kiện phụ thuộc phải cho tốt thì cái quả tốt nhất định sẽ đến, không nghi ngờ. Thì từ cái nhân quả đó rồi quý vị mới xét thấy mọi sự việc ở trên thế gian này không có cái gì xảy ra mà bỗng dưng hết á, đều có cái nhân rồi mới có cái quả. Cái nhân mình làm tốt rồi mới có cái quả tốt, nhân mình làm xấu thì mới có cái quả xấu. Mà biết được nhân quả thì chúng ta phải vừa đón từ cái nhân, không tạo những cái xấu mà phải tạo những cái tốt, không tạo những cái dữ mà chúng ta phải tạo những cái hiền. Đó là chúng ta biết tu. Tu là như vậy. Như vậy thì người nào biết tu là cái người sáng suốt, biết chọn cái nhân tốt để gây dựng cho cuộc đời mình được thành kết quả tốt. Mà chẳng những tốt trong đời này
mà có thể tốt cả đời sau nữa, chứ không phải chỉ nhiêu đó. Còn người nào không biết tu là họ không có biết chọn nhân tốt, trái lại họ còn làm những điều xấu, điều ác, thì cái quả xấu ác nó sẽ đến không nghi ngờ. Vì vậy mà tất cả cái người Phật tử chúng ta hiểu rồi, biết tu, thì chúng ta y cứ theo lời Phật dạy về nhân quả để mà sống cho mình, sống với mọi người, và trong mọi công tác hành động chúng ta cũng lấy nhân quả làm cái điều chân thật để mà sống, thì có lợi ích vô cùng. Ở thế gian nhiều khi người ta gây nhân mà cái quả không dám làm, không dám chịu. Ví dụ như một đứa bé nó làm lỡ bể một cái chén kiểu đẹp của cha mẹ, lỡ rồi cái nó sao? Nó đem đi giấu rồi cha mẹ hỏi ai làm bể, nó dám chịu không? Nó không dám chịu, tức mình gây nhân mà mình không chịu quả, rồi từ không chịu đó cho nên đổ thừa người này, đổ thừa người kia, làm cho rối rắm mọi người xung quanh, có khi bị oan ức nữa. Như vậy thì chúng ta đã dám lỡ tạo nhân thì phải chịu quả là can đảm nhận cái lỗi của mình. Đây là cái lỗi của con lỡ như vậy thì cha mẹ thương tha thứ, thì khỏi có phiền hà anh em, khỏi có bị nghi ngờ người này người nọ, có phải là tốt hay không? Như vậy cái người tin được nhân quả là cái người can đảm, còn người không tin nhân quả là không can đảm tí nào hết, đổ chút cho người này người kia. Quý vị thấy khi chúng ta làm cái gì thất bại, có dám nói đây là cái dở, đây là cái lỗi của tôi không? Hay nói tại cái này, tại cái kia, tại cái nọ, cứ đổ thừa thôi. Nghĩa là không dám trực nhận cái lỗi lầm, cái sơ sót của mình, mà cứ đổ thừa người này, đổ thừa việc nọ ở xung quanh. Đó là thiếu can đảm, thiếu trung thực. Nên người hiểu được lý nhân quả thì cuộc sống rất là an lành, rất là tự tại, dám làm, dám chịu, chứ không bao giờ trốn tránh. Thì như vậy cái xã hội nó được tốt đẹp đến mấy. Đó là tôi nói tin nhân quả. Còn nếu mà chúng ta tin được cái lý luân hồi thì chúng ta lại càng dè dặt hơn. Nếu chúng ta muốn đời sau bằng và tốt hơn đời này thì chúng ta phải ráng tu cái nhân gì để đời sau bằng và tốt hơn. Như người cư sĩ tại gia, quý vị muốn đời sau nhất định phải trở lại làm người tốt đẹp thì quý vị phải tu cái gì? Tức là phải giữ tròn 5 giới Phật răn đó: không sát sanh, không trộm cướp, không tà dâm, không nói dối, không uống rượu sai, không hút có chuyện xì ke ma túy. Giữ được 5 điều đó, bảo đảm đời sau trở lại làm người tốt bằng và hơn. Thì như vậy chúng ta tu để cho chúng ta được còn một tư cách con người tốt trong đời này mà kể cả đời sau. Bởi vậy cho nên nói tới tu là nói cái chuyện thực tế, chuyện lo xa, chứ không phải nói tu là cái chuyện viễn vông, không phải nói tu là chuyện huyền ảo mà nhiều người không biết, cứ ngỡ rằng nói tu nó là tiêu cực, là quyền bí gì đủ thứ. Thế chúng ta tu là chuẩn bị cho hiện đời được an vui, đẹp đẽ, đời sau càng an vui, đẹp đẽ hơn. Đó là cái ý nghĩa mà trong nhà Phật dạy. Cho nên cái người mà biết giữ 5 giới trong nhà Phật để làm cư sĩ đó, thì cái người đó đời sau bảo đảm trở lại được làm người tốt. Không sát sanh thì đời sau tuổi thọ dài, không trộm cướp thì đời sau có của nhiều, không tà dâm thì đời sau đẹp đẽ trang nghiêm,
không nói dối thì đời sau nói năng lưu loát, nói ra người ta quý, người ta tin. Không uống rượu sai, không uống có rượu xì ke ma túy thì đời sau sanh ra trí tuệ đầy đủ. Thì như vậy nó là một cái bảo đảm tốt đẹp cho mình, nhờ cái nhân mình gieo hay mình giữ mà đời sau nó được tốt như vậy. Còn những người không biết thì họ đâu có biết tu, không tu rồi đời sau họ sẽ khổ. Vì vậy mà cái tu là một cái điều thiết yếu. Như hiện giờ quý Phật tử thấy, nếu gia đình nào mà người chồng hoặc người vợ không có giữ 5 giới tròn đó, thì gia đình có được vui không? Và người đó được không xưng là người tốt không? Nghĩa là nếu là ăn trộm cướp thì người đó tốt không? Nếu là cái người say xưa hoặc là hút có rượu xì ke ma túy thì nó tốt không? Đó là cái quả lớn. Cho nên biết tu là để đem lại cho mình cái hạnh phúc thực tế, để đem lại cái an ninh trật tự cho xã hội. Nếu là nhà nào trong một vùng mà đều biết giữ 5 giới thì cái vùng đó chắc rằng bình yên vô cùng, nhà khóa đóng cửa cũng sẽ mất, vân vân. Như vậy cái tu là một vấn đề cần thiết cho con người mà ít có ai để ý. Nhờ chúng ta hiểu được, tin được cái lời Phật dạy, tức là cái giáo pháp của Phật rồi, chúng ta ứng dụng tu. Như vậy thì lời Phật dạy là lẽ thực, ứng dụng tu thì có kết quả tốt cho bản thân và cho ngày mai nữa. Đó là tôi nói chúng ta tin về Pháp. Còn đến cái thứ ba là chúng ta tin về Tăng. Tin về Tăng ở chỗ này chắc cũng phải về dặn tí. Tôi dùng một từ hơi mới chút. Tôi nói rằng trong kinh Phật dạy đối với Tam Bảo Phật Pháp Tăng phải tin trọn vẹn. Nhưng mà với tôi thì đến Tăng thì mình tin, mà tin có chọn lọc. Phải có chọn lọc. Tại sao vậy? Bởi vì thời Đức Phật còn tại thế, Ngài ngộ đạo, Ngài biết được căn cơ tâm tính của mọi người. Cho nên khi đi giáo hóa, ai gặp được Ngài, có duyên nghe Thầy dạy, Ngài dạy thì đều được đi tu và rồi được ngộ đạo. Bởi vậy cho nên cái thời của Ngài trực tiếp dạy đó gọi đó là cái thời chánh pháp. 100 người tu thì 100 người ngộ. Đến sau khi Phật niết bàn rồi, những đệ tử của Phật thì có người chứng được quả A-la-hán, nhưng có vị cũng chưa chứng được. Cho nên sự dạy dỗ nó không có được đúng như cái chỗ thấy của Phật. Căn cơ của người này mình dạy nó lệch qua người khác. Tôi nói ví dụ như Ngài A Nan, lúc Phật còn sống thì Ngài A Nan đi giáo hóa thì có một người đệ tử quy y với Ngài, xin Ngài giải pháp tu. Thì ông đó là ông thợ rèn. Thì Ngài dạy pháp tu quán bất tịnh. Rồi ngày mai kia Ngài đi cũng có người quy y với Ngài, xin Ngài giải pháp tu. Người đó là cái người giữ nghĩa địa. Thì Ngài dạy quán hơi thở, sổ tức. Rồi hai ông đệ tử tu hoài không tiếp, gặp Ngài than sao thầy dạy con tu con không biết gì hết. Ngài biết quá, biết sao thì hỏi Phật: Bạch Thế Tôn, con dạy hai người đệ tử như vậy đó mà sao mà tu không có tiếp? Rồi Phật hỏi cái người ông dạy, người đó làm nghề dạy sổ tức đó, đếm hơi thở đó, người đó là làm nghề gì? Dạ họ làm nghề giữ cái nghĩa địa.
quán bất tịnh đó là họ làm nghề gì? Thì Ngài nói con người đó làm nghề thợ rèn. Thật ra sai rồi, ông phải sự dạy họ lại. Người làm thợ rèn, ông phải dạy họ quán hơi thở. Vì hai cái ống bể họ phì phịch qua đó, rồi ông quán hơi thở nó ăn nhịp nhàng theo thì mau được. Còn người giữ nghĩa địa thì họ thấy thi chết hoài, bây giờ phải quán bất tịnh thì họ làm có kết quả. Ngài nghe lời, Ngài dạy hai người đệ tử đó. Thời gian sau cái họ thưa Ngài nói thầy dạy chuyện này hay quá, con tu kết quả. Thì như vậy mới thấy rằng cái dạy người tu mà mình không nắm vững được cái trình độ, cái căn cơ, cái nghề nghiệp của họ thì nhiều khi dạy mà không có kết quả. Mà không kết quả thì tất nhiên người tu khó đạt được, khó mà kiếm được những cái đạo quả ở trong đời. Như vậy thì qua cái thời Đức Phật rồi 500 năm sau đó thì Đức Phật bảo rằng thời đó là cái thời tượng pháp. Tượng pháp tức tượng là tương tự đó, nghĩa là hồi Phật thì 100 người tu, 100 người ngộ. Đến cái thời sau đó thì 100 người tu tới 50 người ngộ thôi, tức là 50 người đạt đạo, tức là được phân nửa. Vì đệ tử của Phật chứng quả nhiều cho nên dạy đệ tử cũng tu kết quả nhiều. Rồi sau 500, tức là sau 500 năm Phật nhập Niết Bàn, tới thời đó tức là 600 năm trở về sau thì Phật gọi là cái thời mạt Pháp. Mạt Pháp từ tới 1 năm lần. Mạt Pháp là sao? Là cái thời này cái người tu chứng ít quá cho nên dạy đệ tử thì sao? Mình không chứng mà dạy đệ tử thì sao chứng được? Cho nên nói 1.000.000 người tu chỉ có 1 người ngộ thôi. Từ chánh pháp thì 100 người tu, 100 người ngộ. Đến tượng pháp thì 100 người tu, 50 người ngộ. Đến mạt pháp này thì 1.000.000 người tu chỉ có 1 người ngộ. Như vậy thì nếu mà người tu đông mà ngộ đạo ít thì chúng ta nên chọn lựa thôi. Tự nhiên chúng ta phải chọn lọc rồi. Vì vậy cho nên đối với tăng mà trong thời này chúng ta phải chọn lọc kỹ chút. Hơn nữa thì quý vị thấy nhiều khi có những người truyền giới cho đệ tử tới cái giới uống rượu thì nói rằng cấm không được thấm một giọt vô trong môi nữa. Nghe thì kỹ quá, nhưng mà thầy thì thấy kết bia này đòi kết khác, phải không? Vậy thì tin được không? Rồi có dạy đệ tử là không được phạm giới tà dâm, dạy kỹ. Nhưng mà nhiều khi thầy lại có bà 1, bà 2, vậy tin được không? Vì vậy mà chúng ta buộc phải chọn lọc, phải không? Tin có chọn lọc, chứ không phải tin mà cứ thấy hình thức người tu cái nói sao mà cũng tin hết. Đó là một cái sai lầm. Nên chúng ta phải cẩn thận tin người tu, nhưng mà tin trong cái chọn lọc, chứ không phải tin vừa tin bãi, không phải nghe đâu tin đó. Như vậy thì cái giá trị tăng nó còn. Đến chúng ta dễ tin quá thì cái giá trị tăng nó càng suy sụp hơn nữa. Đó là những cái điều mà chúng tôi nói phải có căn cứ, chứ không phải nói thôi. Bởi vì thời Đức Phật thì Phật dạy ai tu cũng ngộ hết, thì chư tăng là người ngộ đạo thì tin 100%, không có gì nghi ngờ. Nhưng mà thời thứ hai, thời tượng pháp thì mất hết 50% rồi, cho nên chọn lọc một sơ sơ. Còn thời chúng ta mất 1.000.000 người, được có người không chọn lọc kỹ thì sao được, phải không? Cho nên chúng ta phải chọn lọc kỹ hơn để rồi chúng ta tìm cho được những vị tăng tu hành
chính đáng đủ tư cách hướng dẫn chúng ta tu có kết quả lợi ích rõ ràng, đó là tin về tăng. Như vậy thì đối với Phật, Pháp, Tăng mà nhà Phật gọi là tam bảo đó, là ba cái ngôi quý báu. Ngôi quý báu về Phật thì chúng ta hết nghi ngờ rồi, thật là quý báu tuyệt vời. Còn quý báu về Pháp chúng ta cũng tin 100%, không có gì phải ngờ nữa. Nhưng cái quý báu về Tăng đó thì sao? Chắc chúng ta tin có trọn lòng. Đó là cái điều tôi nói rõ ràng để cho tất cả chúng ta hiểu, biết và ứng dụng. Đó là tôi nói tin tam bảo, rồi kế tin tam bảo Phật dạy chúng ta phải có cái tự tin, tức là tin nơi mình. Dù người xuất gia hay người tại gia đều phải có một cái sức mạnh tin hẳn ở mình. Tin mình là tin cái gì? Tin ở mình, một là tin ở mình có đủ khả năng thay đổi hay là chuyển hóa những cái xấu, cái dở trở thành cái hay, cái tốt. Tôi nói như khi nãy Phật dạy chúng ta phải bỏ cái nhân xấu, tạo những cái nhân tốt, thì mình tin rằng mình có khả năng bỏ được những cái xấu và cố gắng làm được cái tốt. Ví dụ người Phật tử lúc trước rượu chè say sưa thì đó biết là cái nhân xấu. Bây giờ khi quy y thọ giới rồi nhất định phải bỏ rượu, quyết tâm bỏ rượu để cho mất cái tật xấu đó đi. Mà quyết tâm bỏ thì ai bỏ cho mình? Tự mình quyết tâm bỏ, mình bỏ được, chứ đâu có ai bỏ hết cho mình được. Vì vậy mà chúng ta tin rằng cái gì là dở, là xấu, chúng ta đều có thể chuyển được hết. Tin chắc chắn như vậy thì người Phật tử sẽ tiến bộ nhiều, sẽ tăng trưởng nhiều, nhất là tăng trưởng về phần đạo đức. Chứ nếu mà không tin mình, nói bây giờ mình lỡ việc làm sao bỏ được, cái nói như vậy thì sao? Thì chắc rằng phải ghiền suốt đời. Còn bây giờ tin rằng mình bỏ được thì mình cố gắng mình bỏ, thì như vậy nó sẽ thành công. Như vậy thì mình chuyển được cái xấu, cái ác trở thành cái hay, cái tốt. Như vậy thì tin mình để rồi mình chọn nhân tốt cho đời này được tốt và đời sau càng tốt hơn. Đó là chúng ta khéo tu, tin khả năng mình tu được, tin cái quyết tâm của mình sẽ làm được. Thì như vậy đó là cái tự tin. Nhưng mà tự tin như vậy đủ chưa? Cũng chưa đủ, mà còn tự tin có những cái cao xa hơn nữa. Tin đó là chúng ta nói tin để trở thành một con người tốt. Tin đó là chúng ta để tin trở thành một con người mai kia tốt đẹp hơn, chứ chưa phải là cái tin cao siêu. Bây giờ đây tới phần cao siêu hơn là chúng ta phải có cái đức tin đặc biệt. Tin như thế nào? Bởi vì quý vị thấy lịch sử ghi rõ ràng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni khi đi tu, Ngài học hỏi với các vị tiên những phương pháp tu, nhưng mà Ngài tu không có kết quả như ý nguyện của Ngài. Ngài từ bỏ hết. Ngài đến cội Bồ Đề, ngồi dưới gốc cội cây Bồ Đề. Ngài thệ rằng nơi này mà không thành đạo, dù xương ta thịt nát, ta cũng không rời chỗ gốc cây Bồ Đề này. Thì thể nguyện như vậy rồi, Ngài ngồi thiền suốt 49 ngày đêm, tâm lắng lặng, trong sạch, rồi tự sáng ra, thấy biết được những điều mà trước kia chưa từng biết.
Như vậy thì Ngài biết được cái đó là từ đâu mà Ngài biết, từ cái gì mà biết. Không có ai dạy, không có học cái gì thêm, mà tại sao lại biết? Biết những cái quá tầm biết của thế gian. Thì đó, để minh chứng rằng Ngài thấy được khi tâm mình hoàn toàn thanh tịnh thì cái trí tuệ sẵn có của mình đó nó sáng suốt vượt ngoài tất cả cái sáng suốt thường. Cho nên Phật gọi đó là vô si trí, hoặc gọi đó là tự nhiên trí, hoặc gọi đó là căn bản trí chẳng hạn. Chúng ta có cái trí vô sư, chúng ta có cái trí căn bản, chúng ta có cái trí tự nhiên, không học hỏi mà vẫn sáng suốt. Chúng ta có đủ cái trí đó. Như vậy bây giờ quý vị thấy Phật có được cái trí đó, cho nên Ngài tu, Ngài mới giác ngộ viên mãn thành Phật. Lời Ngài dạy đến bây giờ hơn 2000 năm mà không có lạc hậu, không có sai sót, thì đó là cái trí sẵn của Ngài được như vậy. Và Đức Phật là một con người, thì chúng ta có phải con người không? Chúng ta cũng là một con người, mà Đức Phật có sẵn cái trí vô sư, sẵn có cái trí tự nhiên, sẵn có cái trí căn bản đó, thì chúng ta có hay không? Quý vị tin có không? Bồi yếu quá, không dám tin chắc, phải không? Chỉ Phật có chứ mình không có, chuyện nó hơi vô lý. Phật là người, mà Phật có cái đó thì mình là người cũng có vậy, phải không? Bởi Phật có cho nên Ngài tu, Ngài giác ngộ. Bây giờ mình có, mình tu như Ngài, mình cũng sẽ giác ngộ. Khẳng định như vậy. Mà lời khẳng định đó là có bằng chứng hay không? Ở đây tôi nói cái chuyện thường ở thế gian. Nếu chúng ta đọc sách của các cái nhà khoa học và bác học hiện tại, thì quý vị thấy những nhà bác học hay là khoa học khi họ muốn nghiên cứu một đề tài gì mà đề tài đó chưa ai biết, thì lúc đó họ phải làm sao? Họ phải dồn tâm lực họ, có khi quên cả vợ con, quên cả tắm rửa nữa, chỉ dồn sức đi sâu trong vấn đề đang nghiên cứu. Mà dồn sức như vậy thời gian cái bỗng nhiên họ sáng lên, gọi là phát minh, thấy không? Họ phát minh được cái đó, thì cái đó không phải ai dạy, mà chỉ chăm đem hết tâm lực của mình chuyên nhìn thẳng, tìm kiếm, rồi cái tự nó phát ra. Như vậy là ai dạy họ để họ phát ra? Mà tự họ sáng ra vậy là cái trí gì? Đó là cái trí vô sư đã sẵn, mà trước kia họ đã học, họ tìm kiếm cái bên ngoài, họ lượm lặt cái bên ngoài, cho nên nó không có phát ra được. Giờ đây họ chuyên cố tâm dồn sức để mà tìm một cái điều thiên hạ chưa biết. Mà tìm rồi thì đến lúc nào đó nó bừng sáng, phát minh được. Mà bây giờ những cái phát minh khoa học kể lại rất là nhiều, và những cái điều đó để chứng tỏ rằng người ta có sẵn cái trí tuệ mà mình không có biết, rồi bỏ quên. Từ cái bỏ quên đó mình không có dùng được, rồi nói là mình dạy vân vân. Như vậy thì Đức Phật có được cái trí vô sư, thì tất cả thế gian ai cũng có được cái trí vô sư, chứ không riêng chỉ có Đức Phật có. Nói như vậy không phải là tôi tự
qua những cái người khác, mà tôi nói rõ rằng trong kinh Phật, Phật có nói rằng chỉ có Phật có được cái tánh Phật, hay là mọi người, tất cả chúng sanh đều có tánh Phật. Trong kinh nói rất rõ, bản kinh chữ Hán, nó nói rằng nhất thiết chúng sanh giai hữu Phật tánh. Tất cả chúng sanh đều có cái tánh Phật. Chữ tánh là sẵn, ai cũng sẵn có cái tánh giác đó hết, chứ không phải riêng về Phật. Nhưng chúng ta có, mà chúng ta không biết tìm cách khơi dậy, không biết tìm cách để mà nó phát sáng, cho nên rồi nó cứ im liền, chìm lặng. Cho nên Phật nói rằng tất cả chúng sanh ai đều cũng có cái tánh giác hết, chứ không phải riêng Phật có, Ngài tu rồi Ngài mới thành Phật, mà chúng ta đã có. Nếu chúng ta tu đúng như Ngài, chúng ta thành Phật không? Quý vị nghĩ thành không? Hay là chỉ có của Phật chứ không của mình? Như vậy thì Phật thành Phật được, thì chúng ta tu, chúng ta cũng thành Phật được. Mà chỉ có cái là đúng cái mức đó, chứ còn không được như vậy thì không thể thành. Như vậy thì Phật có tánh vô sư, hay là cái trí vô sư, sẵn có cái tánh giác. Chúng ta cũng có trí vô sư, sẵn có tánh giác. Phật tu thành Phật thì chúng ta khéo tu, chúng ta cũng thành Phật. Như vậy cho nên quý vị mới dám tự xưng là Phật tử, phải không? Nếu mà mình là con của Phật thì Phật tu thành Phật, thì mình tu cũng thành Phật. Phật là cái vị đi trước làm được việc đó, mình con cái sau này mình đi theo thì cũng được, chứ có gì đâu. Thế mà trong kinh Phật còn ngại chúng ta yếu đuối, không dám nhận, cho nên Ngài lại nói thêm. Ngài nói ta là Phật đã thành, các ngươi là Phật sẽ thành. Ta là Phật đã thành, các ngươi là Phật sẽ thành. Như vậy thì tất cả chúng ta đều là có chủng tử, có nhân duyên, rồi sẽ thành Phật, phải không? Như vậy thì tu phải đi tới cái giác ngộ viên mãn đó mới được, chứ đâu phải tu để mà tu thôi. Như vậy thì chúng ta cũng sẽ thành Phật. Nói vậy thì nghe còn hơi dễ hiểu. Rồi có chỗ trong kinh người nói Phật quán sát, Phật nói rằng tất cả chúng sanh đã thành Phật. Quý vị đã thành Phật chưa? Chắc ai cũng không chịu nổi cái đó. Nếu sẽ thành Phật thì chịu, mà nó đã thành Phật thì thôi lắc đầu, không chịu nổi. Nhưng mà Phật nói như vậy có phải quá đáng hay không? Bởi vì tánh giác của mình sẵn có từ thuở nào, rồi bây giờ chỉ làm sao cho cái tánh giác đó nó hiện đủ thì thành Phật cái gì. Mà nếu chưa hiện cũng là đã có tánh giác thì cũng đã có Phật rồi. Tôi nói ví dụ như có người có hòn ngọc quý vô giá, nếu hòn ngọc đó họ lấy ra được thì họ sẽ thành một người giàu có sang trọng. Trong xóm có một hai người cũng có hòn ngọc như vậy, họ lấy ra được, họ đem bán, cái họ thành nhà giàu sang trọng. Thì khi đó họ biết cái ông A, B này cũng có hòn ngọc như họ mà còn chôn chưa chịu lấy ra, thành nghèo. Hiện tại đang nghèo, nhưng mà người đó có quyền nói sao? Nói tôi là giàu, chứ còn những người kia cũng đã giàu mà tại họ chưa có dùng, phải không? Nhưng họ có đó thì họ đã giàu, nhưng họ chưa chịu dùng. Thì như vậy Phật là Phật đã khơi dậy được tánh giác của Ngài,
nhớ. Vì vậy tu Phật với mà Phật ngủ. Như vậy nếu chúng ta khéo tu, khéo chuyển, thì chúng ta cũng sẽ thành Phật như Ngài, giác ngộ như Ngài. Cho nên chúng ta không phải không có khả năng, không phải chúng ta không làm được, mà bởi vì chúng ta có cái mặc cảm rằng chuyện kia là chuyện của Phật, còn chuyện của mình là chuyện của chúng sinh, phạm phu, xấu tệ, đủ thứ xấu, cứ mặc cảm vậy hoài. Cho nên rồi chúng ta phải trôi lăn sinh tử, không biết bao giờ ra khỏi. Như vậy thì quý vị nghĩ chúng ta làm sao để khơi dậy cái tánh thật của mình đây? Đó là một vấn đề mà có thể là quý vị đang trông đợi. Thực ra không có gì khó hết. Tôi nói thí dụ trước. Thí dụ như chúng ta ở chung quanh có hồ, có giếng, mà mùa mưa nước nó được ngào. Bây giờ chúng ta cần nước thì có một cái cặp trống xuống hồ, xuống giếng, múc nước đục lên. Nếu nước đục đổ vô trong cặp, thì quý vị nghĩ rằng nước đục sẽ đục mãi hay nước đục sẽ trong? Thì tuy rằng mới đổ vô trong cặp, nước nó còn xoay tròn, thì nhìn nó là một khối nước đục thôi. Mà nước đục á, thì quý vị đưa cái mặt nhìn vô trong đó, có thấy được cái mặt mình không? Bây giờ đây quý vị phải biết tại sao nước nó đục. Nước nó đục là vì do cặn bã của bùn, của đất, của bụi, của tro nó hòa tan ở trong nước rồi biến thành nước đục. Nếu chúng ta khéo gạn, khéo lọc, nước đục đó từ từ nó lắng xuống hết, thì nó trở thành nước gì? Nước trong. Như vậy thì nước đục mà khéo lắng nó sẽ thành nước trong. Còn nước đục mà nếu cứ quậy hoài thì chừng nào nó trong? Nó chưa lắng xuống kịp cho được quậy nữa, cứ quậy hoài chừng nào nó trong? Chắc suốt đời nó cứ đục. Còn nếu khéo để cho nó lắng xuống thời gian, những cái cặn bã nó đã xuống tận đáy rồi, chỉ còn lại là nước trong. Mà khi nước trong rồi thì quý vị lại đứng gần cái cặp nhìn vô trong, quý vị có thấy mặt mình không? Thấy đầy đủ, phải không? Rồi chẳng những thấy mặt mình mà thấy tất cả những cảnh nào trời, nào mây ở trên cái biển hết. Như vậy thì giờ đặt câu hỏi lại, nước trong từ đâu lại? Quý vị trả lời chúng ta, nước trong từ đâu lại? Tự nhiên từ nước đục đó cái gì? Phải không? Từ nước đục mà khéo lắm trở thành nước trong. Như vậy thì nước trong nó đã sẵn, vì hòa tan với đất bùn vân vân nó biến thành nước đục. Mà biến thành nước đục rồi thì chúng ta khéo lắm nó trở thành trong lại. Như vậy thì có người múc nước đục đổ vào trong khạp rồi chắc lưỡi than, nước đục làm sao mà dùng được, làm sao mà ăn uống được, vân vân. Thì có cái người biết chuyện ấy, họ sẽ bảo rằng nước này tánh nó là trong,
làm theo cái lời của người chỉ đó thì sẽ kết quả đúng như thật. Như vậy tâm chúng ta đã sẵn có cái giác chân thật rồi, mà tại vì chúng ta điên đảo vọng tưởng quá, nó thành ra mờ tối. Bây giờ thành mờ tối rồi chúng ta cứ nghĩ rằng mình thôi tối mò làm chúng sanh muôn kiếp, không có mong gì mà giác được, cứ nghĩ vậy mà. Cho nên Đức Phật ngài nói ta là Phật đã thành, các ngươi sẽ là Phật sẽ thành, đừng nghi, ráng tu đi rồi sẽ được. Đó là một sự an ủi thúc đẩy chúng ta để tiến lên. Nhưng mà rồi có những người cứ nghĩ rằng mình sao đủ thứ mê muội, đủ thứ xấu xa, trong gì tu thành Phật được. Thì Phật nói các ông đã thành Phật mà không biết, vậy là nó cũng như thấy nước đục quá rồi nghĩ không biết làm sao nó trong đây. Thì phải nói nước đó là trong, chỉ cần lắng hết cặn bã bụi đất thì nó thành trong, phải không? Nó đã trong lắng nó mới thành trong. Chứ nếu mà nó là đục luôn đó, thì lắng gì lắng, nó cũng là đục đó. Như vậy thì lời của Phật dạy, lời của Phật nói để khích lệ chúng ta tiến lên tu hành. Phật muốn tất cả chúng ta đều được giác ngộ như Ngài, chứ Ngài không muốn chúng ta cứ chìm mãi trong luân hồi sinh tử. Như vậy thì quý vị trở lại cái ví dụ đó, quý vị biết rõ cái nhân gì mà nước đục. Ai là cũng không nghi ngờ rằng bởi bụi, bởi đất buồn vân vân làm cho nước đục. Như vậy thì bụi đất, tất cả những cái thứ bẩn đó, nó hòa tan trong nước thành nước đục. Bây giờ muốn trong thì phải loại những thứ bẩn nó xuống, chìm xuống và phải loại nó ra thì nó trở thành trong. Biết rõ như vậy rồi thì chúng ta cần nước trong, cho nên cố gắng lắng xuống, cố gắng lọc, cố gắng mình tìm cách nào đó để mà mình đổi cho cái đục biến thành cái trong hay không. Mà nước đục là vô dụng, nước trong thì hữu ích. Quý vị nghĩ sao? Mình nên làm cái gì? Đó là cái đường lối tu, là phương pháp tu đó. Quý vị thấy chư tăng, chư ni hay là những người Phật tử tập tu thiền, tới giờ cái ngồi nói xuống yên liền 1 giờ, hơn giờ, lặng thinh không làm gì hết. Rồi quý vị thấy tu vậy có ích kỷ không? Có tiêu cực không? Nếu mà ở ngoài 1 giờ, 2 giờ mình làm việc này việc nọ, nó ra tiền khá rồi, phải không? Còn giờ cái ngồi nó xuống về bài, mình có lợi gì đâu, không làm cái lợi ra hết, mà hy sinh cái thời gian quý như vậy để làm gì? Cho nên nhiều người ngoại cuộc thấy cái việc đó như là cái gì không có thích hợp, nhưng mà không phải vậy đâu. Cái việc đó là cái việc rất là phi thường. Tại sao phi thường? Bởi vì nơi tâm mình đã sẵn có cái tánh giác, nhưng vì cái vọng tưởng điên đảo của mình đó, nó cứ phủ che hoài. Quý vị có khi nào được 5 phút, 3 phút mà không nghĩ cái này cái nọ không? Hay là cái đầu mình chưa điên, nghĩ cái này chưa hết, cái kia liên tục hoài. Mà như vậy khi mình nghĩ việc này chưa rồi tới việc khác đến liên tục, nghe trong đầu nó thảnh thơi, nó sáng suốt không? Nó không có thảnh thơi sáng suốt tí nào hết.
Cho nên càng suy nghĩ thì càng rối rắm, càng suy nghĩ thì càng mờ tối, chứ không phải là sáng. Cũng như nước nó đã đục được cái quậy hoài, thì quậy hoài thì nó đục hoài, không bao giờ nó hết đục. Cho nên muốn nước hết đục thì phải ngừng quậy để cho nó lặng lại. Lặng lại rồi bụi đất nó lắng xuống thì nước sẽ trong. Cũng như vậy, chúng ta tâm điên đảo, nó rối nùi, nó cuồng loạn, chúng ta phải ngồi lại để nhìn nó, để thấy nó, rồi hạn chế nó từ từ, bớt chạy, bớt loạn thì là làm nó yên. Mà khi nó yên được thì gọi là định. Mà khi định rồi thì sao? Thì nó phát trí tuệ. Cho nên trong nhà Phật gọi là ba cái môn giải thoát đó là giới, định, tuệ. Giới là để ngăn ngừa, nhờ giới được cho nên mình bớt vọng tưởng, bớt tìm kiếm cái bên ngoài. Do đó mà tâm mình nó dễ yên. Rồi giới đó mình giữ được rồi, rồi mình ngồi tu để tâm mình nó yên định. Mà tâm mình yên định rồi thì trí tuệ nó phát sáng, chứ không có gì lạ hết. Như vậy thì trí tuệ đã sẵn, mà vì cái vọng tưởng điên đảo đó nó cứ phủ che luôn. Có lúc nào quý vị được chừng 5 phút mà không suy nghĩ gì không? Từ lúc ngủ 5 phút thôi, 5 phút mà trong đầu mình nó yên, không có nghĩ gì hết, có được không? Không ai được hết. Nó cứ liên miên, mà nó đã liên miên vậy tức là nó quậy hoài, làm sao mà lắng được, làm sao mà yên được. Mà nó không lắng không yên, làm sao trí tuệ nó hiện ra được. Vì vậy mà muốn cho trí tuệ hiện ra, chúng ta phải tìm phương cách để hạn chế nó, để cho nó được yên, được định. Mà nó yên định rồi thì cái trí tuệ chân thật nó hiện tiền, chứ không có gì khác hết. Như vậy thì cái lúc mình tu đó, quý vị xét thấy nó có quan trọng hay không? Ngồi yên như là tiêu cực, nhưng mình làm một cái việc chuyển con người mê muội trở thành con người sáng suốt giác ngộ là chuyện làm phi thường, chứ không phải là thường. Bởi vì chúng ta không chấp nhận mình là một chúng sinh rồi trầm luân muôn đời muôn kiếp mãi mãi, mà chúng ta muốn phải vượt ra ngoài cái dòng sanh tử đó. Mà muốn vượt ra ngoài cái dòng đó thì chúng ta phải giác ngộ tròn đầy. Giác ngộ tròn đầy rồi thì chúng ta mới thoát ly sinh tử được. Mà việc đó là cái việc phi thường, chứ không phải việc tầm thường. Mà chúng ta cố gắng nỗ lực dẹp bỏ những cái tâm tư điên đảo đó thì chúng ta sẽ từ từ ra khỏi luân hồi sinh tử. Như bây giờ tôi đặt câu hỏi lại, quý Phật tử trả lời tôi coi. Hiện trong tâm của quý Phật tử bây giờ nhớ cái gì nhiều nhất? Chắc chắn là nhớ người mình thương, nhớ người mình ghét nhiều nhất. Phải không? Người nào mình thương nhiều, người nào mình ghét nhiều mình nhớ hoài, không có quên. Phải không? Có nhiều người nói tôi thù người đó, nguyện không đội trời chung. Phải không? Tức là nhớ đến muôn kiếp. Như vậy thì trong lòng mình, tâm lăng xăng của mình nó tích chứa cái thương, cái ghét, cái buồn, cái giận, đủ thứ trong đó. Thì những cái đó là cái nhân để đưa mình tới cái luân hồi sinh tử, để gặp lại nhau, đền trả cho nhau.
Như vậy thì những cái nhân đó thì cứ để nó lồng lộn, nó cứ làm rối rắm cho mình mãi, thì chừng nào mình ra khỏi luân hồi sinh tử. Cho nên tu là để chặn lại những cái gì là cái nhân để đưa chúng ta tới đau khổ mai kia. Chúng ta phải chặn lại, dừng hết, không cho nó phát triển nữa. Như vậy thì những người thương nhiều thì nhà Phật dùng từ đó là ái. Đó, từ cái ái đó mà nó dẫn tới đời sau gặp lại nhau. Mình ghét nhiều, đó là phải là quán hay là tánh, tức là ghét, mà ghét đó cũng là cái nhân gặp lại nhau. Như vậy muốn không gặp những cái khổ đau ở sau kia thì chúng ta phải sao? Phải đừng thèm ghét ai hết, phải bỏ hết những cái ghét, đừng thèm ghét ai hết, thì sao mà không gặp lại những người để làm khổ mình. Còn nếu mình cứ giận người này, mình thù người kia thì sao? Bảo đảm sẽ gặp lại, rồi gặp lại thì khổ thế. Như vậy thì quý vị nghĩ cái nào lợi hơn? Bỏ hết là lợi hay là ôm ấp nhiều là lợi? Mình chắc đa số chịu ôm, mình không chịu bỏ. Rồi cứ giữ hoài, không nỡ bỏ, mà biết nó khổ không chịu bỏ. Như vậy cho nên gọi là chúng ta đáng thương, không có tỉnh, không có giác, cứ ôm ấp những cái nhân đau khổ, rồi đời này khổ, tiếp tới đời sau khổ. Như vậy thì nơi tâm chúng ta phải luyện, phải lọc, chừa bỏ những cái niệm xấu ác, thì để đời sau chúng ta ra có mặt trên thế gian sẽ không gặp những cái đau khổ, những xấu ác nữa. Đó là tu. Bởi vì quý vị nhớ, cái hành động của chúng ta như là đánh, đập, chửi, mắng, nó gốc từ cái gì ra? Cái tâm nghĩ, tâm mình nổi giận thì miệng mới chửi được, thân mới đánh được. Còn nếu tâm mình không có cái giận thì có thể miệng chửi, thân đánh được không? Như vậy thì cái chủ tạo thành nghiệp đó là cái tâm. Tâm nghĩ tốt, tâm nghĩ xấu. Chúng ta ngừa đó được cái tâm đó rồi, làm chủ được cái tâm đó rồi, thì chúng ta sẽ tự tại trong cái tạo nghiệp. Cái gì tốt thì mình cố gắng làm, cái gì xấu mình bỏ. Còn không làm chủ được cái tâm đó thì cứ duyên tới thì nó sanh ra đủ cái chuyện không dừng, không bỏ được. Cho nên nó ngồi lại tu để cho tâm yên tĩnh, đó là mình giành quyền làm chủ lại, không để cho nó loạn, không để cho nó muốn nghĩ gì nó nghĩ, mà mình phải khéo tự sắp cho nó, bắt buộc nó phải theo mình. Như vậy đó là cái sức làm chủ, không phải là thường. Như vậy cái người thế gian hay chịu làm chủ người này người kia, ai làm gì đó thì mình cũng muốn làm chủ, muốn can thiệp, muốn chạy bảo họ. Còn chính mình làm chủ mình không được. Hay gặp cái gì giận thì thôi la như điên, gặp cái gì thích thì thôi mê man, quên hết nhà cửa. Thì như vậy đó, mình không làm chủ mình được mà đòi làm chủ người khác. Quý vị thấy có lý hay không? Như vậy thì cái người tu của mình, tu theo Phật là tập làm chủ từng cái ý niệm. Vừa ý một cái nghĩ mình cho nó tiếp tục hay là bắt nó phải dừng. Mình làm chủ được như vậy rồi thì mai kia mình mới làm chủ được nghiệp. Mà làm chủ được nghiệp thì mình mới tránh khỏi những con đường luân hồi đau khổ. Vậy tất cả quý vị khi thấy những người tu chuyên ngồi yên tĩnh, họ có làm gì không?
nó thắng được mình rồi thì đó mới nói chuyện người khác. Và mình không thắng mình mà muốn thắng người khác, đó là chuyện bên ngoài vô nghĩa thôi. Đó, cái ý chí quyết liệt thắng mình đó là cái ý chí rất là dũng cảm. Có một ý chí dũng cảm như vậy thì chúng ta tu mới thành công. Hơn nữa thì quý vị thấy rằng việc làm từ một con người phàm muốn chuyển thành thánh là việc làm lớn hay nhỏ, là tầm thường hay là phi thường. Mà cái tầm thường hay phi thường đó đối với người thế gian họ không phân biệt được. Họ cứ ngỡ là bay lên trời, chui dưới đất gì đó mới là phi thường. Còn ngồi yên lặng để chiến thắng mình thì họ thấy đó là tầm thường. Nhưng ngược lại với cái người biết đạo, biết tu, người mà tập chiến thắng mình mới là cái người phi thường. Cho nên trong kinh Đức Phật có dạy thắng một vạn quân không bằng thắng mình. Thắng mình đó là chiến công oanh liệt. Như vậy thì tất cả những người ham tu đem hết sức của mình ra để mà cố gắng thắng nó, kiềm chế nó, để mai kia mình không còn bị nó lôi cuốn sai sử nữa, thì đó là cái việc làm rất là tốn quan trọng, rất là tốn cần thiết. Như vậy thì cái đường tu đi từng bước, chúng ta đi từng thấp, lần lần đến cao, để rồi chúng ta tiến lên. Làm sao đời này chúng ta là cái người phàm phu tầm thường, nhưng mà những đời về sau tiến lên thành những người đã có phần giác ngộ, nhà Phật gọi là phần giác, đó là Bồ Tát, lần lần đến viên mãn. Thì chúng ta không dừng ở một nơi, ở một chỗ. Đó là cái ý nghĩ quan trọng đối với cái người tu trong đạo Phật. Như vậy thì từ trước tới đây tôi nói về phần tin mình. Quý vị tin chưa? Tin mình nhỏ nhất là tin mình tu hành để rồi mình bớt khổ. Tin mình tu hành cho được gia đình đầm ấm vui tươi. Tin mình tu hành đời này đời sau là tốt đẹp hơn. Thì cái tin đó nó còn dễ. Nhưng mà tin rằng mình có sẵn cái tánh Phật, rồi cố gắng dẹp bỏ, ngăn đón cái phàm phu của mình, những cái phàm phu tệ bạc xấu ác của mình làm chủ nó, để vừa đón nó, dọn dẹp nó được sạch, để mai kia mình cũng được giác ngộ. Thì cái tin đó là cái tin lớn lao. Nhưng mà tất cả những cái điều đó, tôi đặt câu hỏi lại, ai làm cho mình? Những cái tật xấu của quý vị đó, ai làm cho quý vị hết tật xấu? Chỉ có mình tỉnh, mình biết nó là xấu thì mình mới dẹp nó được, chứ không ai mà dẹp cái xấu cho mình được. Cho nên trong nhà Phật dạy chúng ta tu là phải nỗ lực, phải quyết tâm, cố gắng chuyển hóa tâm tư, chuyển hóa hành động, chuyển hóa những cái nghiệp thức của mình từ xấu trở thành tốt, để rồi chúng ta sẽ chuyển một con người phàm tục có thể trở thành con người thánh. Đó là quyền của chúng ta, và chúng ta có thể làm được, chứ không phải không làm được. Như vậy là cái gốc của sự tu hành, cái gốc của cái lòng tin mà người Phật tử phải có. Nhưng mà nhìn ngược lại, quý vị thấy Phật tử mình bây giờ tin sao?
chùa tin sao? Tin mình thành Phật hay là tin Phật cho phước mình? Đó là cái điều nó ngược lại hết cái gì trong kinh Phật dạy. Nghĩa là Phật dạy chúng ta phải cố gắng chuyển nghiệp. Phật dạy chúng ta phải chọn lựa cái nhân lành. Phật dạy chúng ta phải cố gắng dứt sạch những cái tâm điên đảo mê lầm, mà trái lại chúng ta không lo mấy cái đó, mà cứ xin Phật không, mà Phật nói Phật không có quyền cho, mà cứ thắp hương cầu nguyện Phật cho hoài, đòi Phật cho. Nếu mà Phật không phải là Phật chắc phải chặt lắm rồi đó. Đấy, đi ngược lại với Phật. Phật bảo một đàn làm ngã, nhưng mà Phật là Phật chứ Phật không có dạy. Nhưng mà làm như vậy đó là trái cái gì Phật dạy. Cho nên chúng ta là Phật tử, tôi nhắc lại quý vị nên có cái lòng tin đúng đắn về đạo Phật. Lòng tin đúng đắn của người Phật tử có ở Đức Phật rồi, có ở chánh pháp của Phật rồi, thì trên đường tu chúng ta nói là xứng đáng đệ tử của Phật, đệ tử của những con người đang tập, đang tiến lên giác ngộ, chứ không nên cứ nuôi dưỡng những cái sai lầm từ lâu nay mà để trở thành những người theo Phật mà rốt cuộc lại làm kẻ phỉ báng Phật, làm cho người ta khinh chê đạo Phật, thì cái đó là cái tội phước, nó không có lợi. Vì vậy nên quý vị nhớ hiểu, ứng dụng cho đúng, thì cái cuộc đời tu hành của chúng ta không tiến nhanh thì cũng tiến chậm, chứ không bao giờ dừng ở một chỗ. Còn nếu cứ đi sai như vậy hoài, đã không được tiến mà có thể nó đi lạc lối là khác. Cho nên mong tất cả tăng ni là cái người lãnh đạo và Phật tử là cái người được hướng dẫn ráng đi cái đúng với cái gì Phật dạy, đừng đi sai, đừng đi lệch, uổng đi một đời của mình, rồi không biết sau kia có duyên gặp lại Phật pháp hay không. Đó là chỗ tha thiết mong mỏi của tôi. Với cái thời gian giới hạn này, tôi mong tất cả quý vị cố gắng tinh tấn tu hành, làm sao cho một đời này chúng ta là một con người đứng vững và luôn luôn không bị tất cả những cái luồng gió nhớt nhơ của thế gian nó làm cho mình phải lem lắm, mà phải là trong sạch vững vàng tiến trên con đường đạo. Đó là chỗ mong mỏi của tôi. Thì hôm nay cái bài giảng về lòng tin của người Phật tử đến đây đã hết. Mong tất cả quý vị cố gắng thực hiện được, thì đó là cái điều tốt đẹp cho đạo và tốt đẹp cho bản thân mình. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Hòa thượng Viện trưởng Viện Thiền viện Phúc Lâm, hôm nay ban trị sự, ban hoàng pháp và toàn thể tăng ni tín đồ Phật giáo hiện hữu hôm nay thành tâm đảnh lễ Hòa thượng. Nhờ hồng ân Hòa thượng, hôm nay chúng con được cái sự ân điên vua pháp. Con của người Phật tử chúng con kính cầu nguyện ngôi Tam Bảo gia hộ cho Hòa thượng, trụ trụ Ta Bà
để dạy dỗ chúng con được thấu tình đạo vị. Nam mô Công Đức Lâm Bồ Tát Ma Tát. Kính mong hòa thượng quan niệm tất cả các